rất nhiều người có một cái sự nhầm lẫn. Một số người khi mà bước vào không gian và thấy những cái hoạt động văn hóa ở trong Ton thì họ bảo là ôi thôi, anh không cần những cái này đâu, những cái này rườm rà, cứ cần bàn ghế rồi tiện nghi cho nó chỉn chu để làm việc để giá rẻ. Tức là những cái người đấy người ta tập trung quá nhiều vào những cái phần mang tính chất là tiền bạc. Hay nói cách khác là họ nhìn ở khía cạnh kinh tế, nhưng mà họ quên mất một điều là kinh tế được tạo nên bởi những điều phi kinh tế. Con người tạo ra tiền, chứ đâu phải tự nhiên tiền từ đâu đến nở ra đâu. Thì nếu mà bạn muốn làm kinh tế thì bạn phải chăm chút cái điều làm ra kinh tế. Mà cụ thể trong cái công ty, trong mỗi công ty thì cái điều mà làm ra kinh tế thì là con người. Chào mừng các bạn đang đến với podcast Blueprint. Đây là một chương trình sẽ mang đến cho chúng ta những nhân vật, câu chuyện liên quan đến kiến trúc, nội thất và công việc sáng tạo, kiến tạo không gian. Mình là Ngọc Nguyễn, sẽ là host của chương trình và song hành cùng các bạn. Và khách mời của chương trình chúng ta ngày hôm nay là anh Dương Đỗ, hiện đang là co-founder của chuỗi văn phòng chia sẻ Ton. Với văn phòng chia sẻ này, anh đã có khoảng hơn 10 cơ sở trải dài tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như là khắp bán đảo Đông Dương. Mỗi cơ sở là một công trình độc đáo riêng biệt gắn liền với văn hóa và tinh hoa bản địa. Khách sạn My House Sài Gòn truyền tải nét đẹp duyên dáng của kiến trúc Đông Dương vào từng chi tiết và thiết kế với thông điệp tạo tác từ yêu thương. Đến với My House là trở về một căn nhà yêu thương chứa đựng những gì bình yên và ngọt ngào nhất. Cảm ơn anh Dương đã có mặt trong chương trình ngày hôm nay. Xin anh hãy giới thiệu đôi nét về bản thân mình cũng như là cái công việc mà anh đang làm. Xin chào Ngọc, xin chào các bạn. Mình thực ra là xuất thân từ một người học về quản trị học. Sau đó thì mình làm nghiêng về lĩnh vực marketing trong lĩnh vực điện ảnh. Sau đó thì mình có khoảng gần 6 năm làm điều hành một công ty chuyên về tư vấn hình ảnh, chiến lược hình ảnh thương hiệu cho các công ty và tập đoàn trong và ngoài nước. Và 6 năm trở lại đây thì mình dành hầu hết thời gian của mình để kiến tạo ra cái chuỗi các cái không gian làm việc mang thương hiệu Ton. Cái công việc của mình thì ngoài không chỉ là điều hành doanh nghiệp chung mà thậm chí là mình sẽ tham gia vào cái quá trình mà khảo sát mặt bằng, thiết kế, rồi đến lúc mà gần xong thì mình sẽ làm nhiệm vụ là trồng cây. Nói đến chi tiết trồng cây thì là chắc là sẽ bắt đầu bằng công việc là Ngọc rất ấn tượng về anh Dương ở cái chi tiết là anh nhớ từng vị trí của từng cái khóm cây trong cái công trình mà mình có dịp đi tham quan, cũng như là anh nhớ cái cây đó tên gì, cái lá nó vừa mới rụng. Thì cái này là em thấy là rất là thú vị. Thì thật ra là em cũng muốn hỏi rõ anh về cái vấn đề đó, bởi vì khi mà mình đến một cái vị trí hay một cái mặt bằng nào đó thì cái việc mình nhận định là mình next step mình phải làm gì cùng với các đơn vị tư vấn liên quan á thì nó rất quan trọng. Bởi vì em biết là trong từng cái không gian của anh và điểm mạnh cũng như là cái sự thu hút của Ton á, nó đến từ em lấy từ cái cảm nhận của bản thân mình về việc theo dõi từ những cái tông đầu tiên, từ tông Tràng Tiền cho đến những cái phiên bản gần đây. Cái mà em rất ngưỡng mộ anh Dương và cộng sự đó là tại sao mình có thể làm được những cái không gian làm việc mà nó có nhiều cái điểm nhìn, nó có nhiều cái yếu tố nghệ thuật ở trong đó. Thì em muốn hỏi là cái vai trò của những kiến trúc sư cũng như nhà thiết kế hay là những bạn làm sáng tạo á, chung là khi làm chung với anh Dương á thì họ có những cái điểm mạnh gì để có thể cùng anh tạo nên những cái không gian đó? Thực ra thì trong cái quá trình làm các cái không gian khác nhau của Ton thì bản thân tôi cũng được hợp tác với khá nhiều các đơn vị tư vấn kiến trúc nội thất, kể cả trong cũng như là ngoài nước. Thì tôi nghĩ là cái điều mà tôi tìm kiếm đối với bất cứ cái đối tác nào đấy là cái tư duy giải quyết vấn đề, cách tiếp cận vấn đề một cách nó cởi mở. Bởi vì là mỗi một mặt bằng, mỗi một không gian, mỗi một vị trí khác nhau
nó đều có những cái đặc điểm nó rất là khác nhau. Và thậm chí là cùng là to nhưng mà đối tượng khách hàng mục tiêu tại những cái địa điểm khác nhau nó sẽ có những đặc điểm khác nhau. Chúng tôi sẽ tập trung vào những cái nhóm đối tượng khách hàng mục tiêu khác nhau. Cũng chính vì thế nên là đối với những đối tác thiết kế kiến trúc thì họ phải có cái quan điểm là họ xuất hiện trong cái dự án đấy với tư cách là người giải quyết vấn đề, đưa ra giải pháp, chứ không phải là đưa cái tôi của mình để áp lên bất cứ cái trường hợp nào. Vì có thể cái điều mà mình nghĩ là đúng không đồng nghĩa với việc là nó phù hợp với cái bài toán đấy. Dạ, ok. Thì em có thể hiểu là ở từng cái mặt bằng, cái vai trò của người làm tư vấn về kiến trúc hay không gian á, họ phải có trách nhiệm là truyền tải được cái gọi là cái hình thức và hiện thực hóa được những cái nhu cầu mà anh thấu hiểu cái nhóm khách hàng đối tượng của anh, đúng không anh? Tôi nghĩ là tất nhiên là ở khía cạnh là cái người vận hành doanh nghiệp thì mình phải có nghĩa vụ chia sẻ được những cái thấu hiểu của mình về khách hàng, đồng thời mình phải đưa ra được cái ý đồ mà mình muốn tác động đến khách hàng như thế nào. Tức là đúng, tức là thấu hiểu khách hàng thôi vẫn chưa đủ. Tức là mình có thể hiểu là người ta đang làm cái gì, người ta đang suy nghĩ như thế nào, nhưng mà mình phải thêm một cái nấc nữa là mình phải cho các cộng sự của mình biết, các đối tác của mình biết là tôi muốn thay đổi cái suy nghĩ và cái hành vi đấy là như thế nào. Khi mà người ta tiếp cận với không gian của mình, thì cái điều đấy nó mới tạo nên được một cái không gian mà nó tương tác, không chỉ về mặt hành vi mà còn về mặt cảm xúc đối với cả những người dùng nữa, thì như thế nó mới thuyết phục. Ok, em đồng ý với cái quan điểm đó của anh, bởi vì trong cái lần mà mình nói chuyện với nhau á, thì em rất thích cái cách mà anh làm thêm một cái giá trị cho cái Ton Cộng Hòa, đó là khi mà mình nhận được một cái tin là mình trễ một chuyến bay á, và lúc mà mình đang trên đường gần tới sân bay thì mình có thể ghé ngang Ton và mình có thể làm việc nhanh, và mình vẫn cảm giác là mình vẫn đang làm việc và mình không có phí phạm bất cứ một cái thời gian nào trong cái công việc của mình, và mình có thể đi gần đến sân bay mà mình chỉ có vậy là mình tiếp tục một cái ngày làm việc thôi. Em rất là thích cái ý tưởng đó. Và không biết là trong cái quá trình mà anh thành lập 19 cái coworking space Ton á, thì cái định nghĩa về coworking space trong cái thời điểm mà từ 1-2 cái đầu tiên cho đến cái thứ 19 thì cái đối tượng khách hàng cũng như là cái phong cách nó có cái gì đó thay đổi không, hay là mình là year by year rồi mọi thứ nó cứ tiếp diễn thôi, mình có tính toán trước không anh? Thú thật là cái phần căn bản khi mà nghĩ về một cái môi trường làm việc tốt cho tất cả mọi người, có thể truyền cảm hứng và có thể thậm chí là thay đổi hành vi và thay đổi suy nghĩ của mọi người theo cái chiều hướng tích cực hơn, là cái điều mà chúng tôi không thay đổi ngay từ những cái ngày đầu kiến tạo cái không gian đầu tiên. Nếu mà bạn để ý thì bạn sẽ phát hiện ra là ngay từ những ngày đầu, từ cách đây 6 năm trước, hơn 6 năm trước, thì chúng tôi đã đưa các cái hoạt động nghệ thuật đan xen vào trong cái môi trường làm việc của mọi người, và liên tục thay đổi nó theo từng tháng. Thời buổi bây giờ thì không có một cái đơn vị nào làm cái việc đấy, thậm chí là nếu mà theo hiểu biết của chúng tôi thì ở Đông Nam Á mọi người lúc đấy mọi người cũng chưa làm cái việc đó, và đến bây giờ chúng tôi vẫn làm cái việc đấy. Có chăng là cái sự khác nhau về mặt biểu hiện để cho nó phù hợp với tất cả những gì đang diễn ra xung quanh, nó phản ánh được những biến cố, những cái sự thay đổi của xã hội, tức là nó phải mang tính chất thời sự. Chứ còn về mặt giá trị cốt lõi và cái cách nhìn nhận của chúng tôi thì nó không thay đổi. Nên chỉ có cái quá trình làm nhiều các dự án khác nhau ở những thành phố khác nhau thì nó chỉ giúp cho chúng tôi có nhiều kinh nghiệm để làm tốt hơn cái việc là làm sao mà biểu hiện được cái văn hóa mà mình muốn xây dựng ở trong cái không gian của mình. Bởi vì thực ra đây các bạn hiểu là chúng ta nói rất nhiều cái từ, dùng rất nhiều từ văn hóa. Tuy nhiên nếu mà để mà hỏi là thế văn hóa là gì, mà làm cách nào để xây dựng được một cái văn hóa mà nó tốt cho tất cả mọi người, nó có thể mang tính chất bao trùm, nó không chỉ tốt cho một công ty này mà bất cứ công ty nào khi mà gia nhập với cái không gian, với cộng đồng đấy, với cái và được thụ hưởng cái văn hóa đấy, mọi người cũng đều tốt lên cả. Thì không phải ai cũng biết cái đấy.
Và chỉ khi nào chúng ta hiểu rõ là chúng ta đang làm cái gì thì chúng ta mới có thể thể hiện ra được. Và khi mà chúng ta thể hiện ra càng sắc nét, càng rõ ràng, càng đa dạng thì cái người thụ hưởng người ta mới có thể thụ hưởng được cái văn hóa mà chúng ta muốn truyền ra. Thì đó, thì quay lại cái câu hỏi của bạn thì cái điều mà chúng tôi trưởng thành trong cái quá trình làm từ cái thứ nhất đến cái thứ 19 và bây giờ đang cùng một lúc làm 3-4 cái thì đấy là cái khả năng biểu lộ, thể hiện cái văn hóa và cái giá trị mà mình muốn truyền tải đến khách hàng của mình trong các không gian nó ngày một rõ nét hơn. Dạ vâng, dạ. Thì ngoài việc mà mình tạo ra những cái giải pháp không gian về mặt lý tính á, thì Tông có một cái mong ước đó là nâng cao cái mình gọi là thẩm mỹ và cái yếu tố cảm nhận mỹ thuật và nghệ thuật, đúng không? Thì bởi vì là trong những cái không gian của Tông em thấy anh có rất là nhiều cái art object, những cái artwork trong không gian. Thì em muốn hỏi là cái đó là yếu tố cá nhân mà anh khéo léo anh đưa vào trong cái quá trình anh xây dựng cái không gian của Tông, hay là cái đó là mục đích thật sự của cái việc anh nghĩ là cộng đồng họ cần cái đó thật? Nếu mà bảo là nếu mà nói rằng cộng đồng cần cái đấy và yêu cầu và có nhu cầu rồi nói lên là ôi tôi cần cái không gian như thế đấy, anh làm đi, thì nó không phải. Nhưng mà cộng đồng hoặc là nếu mà ngôn ngữ kinh doanh thì nói là thị trường có cần cái đấy không thì tôi tin chắc là họ cần. Nhưng mà không phải cái gì họ cần họ cũng có thể nói ra được. Không phải cái gì họ thiếu họ cũng biết là họ thiếu. Là một cái người kiến tạo, là một nhà phát triển thì mình phải có khả năng thấu hiểu và gọi tên ra cái nhu cầu mà bản thân khách hàng của mình còn chưa có khả năng gọi tên thì mình mới có khả năng dẫn dắt được thị trường. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là các cái tác phẩm nghệ thuật trong cái không gian làm việc ấy, nó chỉ là một trong số khá nhiều những cái công cụ, những cái cách mà chúng tôi tạo dựng nên cái văn hóa của mình. Mà bây giờ mình quay lại, vậy thì như thế nào là văn hóa? Văn là đẹp, gọi là nôm na là văn là đẹp, hóa là biến hóa, hay là văn hóa thì là những cái hành động, những cái đồ vật, những cái sự việc, những cái biểu hiện mà khiến cho người ta trở nên tốt hơn thì nó được gọi là văn hóa. Thì đấy chính là lý do tại sao có tác phẩm nghệ thuật ở trong không gian của Tông, bởi vì là những cái tác phẩm nghệ thuật đấy nó đều hướng đến những cái nội dung mang tính chất tích cực. Các bạn có thể để ý là chúng tôi hợp tác với rất nhiều các cái nghệ sĩ thuộc các lĩnh vực khác nhau, rồi các cái hình thức triển lãm cũng như là chất liệu của các tác phẩm nó rất là đa dạng. Tuy nhiên có một cái điều mà không thay đổi, rất là nhất quán trong các cái hoạt động hoặc là các cái tác phẩm đặt ở trong Tông, đấy là luôn hướng đến những cái câu chuyện tích cực. Thực ra thì báo chí hoặc là rất nhiều các cái kênh social media thì mọi người nói quá nhiều đến những điều tiêu cực trong cuộc sống. Tôi nghĩ là cái việc đấy nó cũng không phải là sai, tức là có những điều chúng ta cần phải phê phán, nhưng mà công bằng mà nói thì hiện nay chúng ta bị bao trùm bởi quá nhiều thông tin tiêu cực. Và thôi thì những kênh khác, những đơn vị khác, những người khác đã nói đủ và thậm chí là quá nhiều về tiêu cực rồi, thì tôi tin rằng Tông có một cái trách nhiệm là thôi nói về những cái điều tích cực. Nói về mình không nói là ôi thế giới đang tệ như thế nào, mà mình nói về một thế giới tốt đẹp thì nên như thế nào. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là nếu chưa đến cái mức đấy thì ít nhất là cái việc tạo ra một không gian đẹp cho mọi người có cơ hội được nhìn ngắm những tác phẩm nghệ thuật đẹp, thậm chí là nó được thay đổi theo thời gian nữa, nó đa dạng về mặt cách thức thể hiện, thì ít nhiều 1 tháng, 2 tháng, thậm chí nửa năm thì chắc chắn rằng sau một thời gian làm việc ở trong cái không gian đẹp thì con người ta sẽ mặc định có một cái tiêu chuẩn cao hơn về cái đẹp, về thẩm mỹ. Hoặc đơn thuần là trong cái công việc của bạn quen tiếp xúc với những hình ảnh đẹp rồi, với những cái tiêu chuẩn thẩm mỹ ít nhất là cao hơn so với trước kia rồi, thì bạn không thể nào mà sản xuất, in ấn hoặc là thiết kế ra những cái sản phẩm nó xấu hơn được nữa.
tôi nghĩ là điều cần thiết. Và nếu mà thử hỏi rằng là có ai không muốn hướng đến cái đẹp không thì chắc chắn là Khó, có câu trả lời là khó, mọi đúng người không? đều Dạ. hướng đến cái đẹp cả. Vâng. Và cái điều đấy rõ ràng là nó tốt chung cho tất cả mọi người. Và nó có một cái yếu tố xã hội rất là lớn nữa, đấy là chúng ta phải nhìn nhận là cái đối tượng mà ở trong độ tuổi lao động là cái đối tượng mà tất cả những cái hành động, lời nói và cụ thể là những cái điều mà họ kiến tạo ra nó có một cái sức ảnh hưởng rất lớn đến xã hội hiện nay đối với những con người đang sống và thụ hưởng cái sản phẩm của họ, và lại còn có một khả năng nữa đấy là dẫn dắt cái thế hệ tiếp theo. Dạ vâng. Nên là những gì mà chúng ta nghĩ, những gì mà chúng ta làm và thậm chí là cái tiêu chuẩn về thẩm mỹ, về văn hóa của chúng ta, cụ thể là những người đang trong độ tuổi lao động, nó có một cái sức ảnh hưởng rất lớn đến cái giá trị chung, đến cái chất lượng chung của đời sống và của văn hóa của cả một cái quốc gia. Thì nếu mà mỗi công ty, mỗi môi trường làm việc đều có khả năng là mỗi ngày một chút thôi mình nâng cái tiêu chuẩn thẩm mỹ của mọi người lên, thì rõ ràng chúng ta sẽ có một xã hội tốt đẹp hơn. Có thể là không nói gì đến là hoàn hảo hoặc là không cần phải so sánh với bất cứ quốc gia nào khác, nhưng mà rõ ràng là nó tốt hơn. Và tốt hơn nữa là tốt rồi. Thì em có thể hỏi là anh có đang cảm giác là mình đang hơi gọi là ôm đồm rất là nhiều những cái tâm tư tình cảm cho rất nhiều những cái thế hệ, cách nghĩ của họ về một cái thẩm mỹ học, những cái đẹp là như thế nào, cái văn hóa doanh nghiệp của từng công ty đơn lẻ như thế nào, để anh rút ra được một cái mẫu số chung và anh hài hòa được mọi thứ. Thì anh có bao giờ anh cảm giác là cái co-working space mà mình đang tạo ra nó như một cái sứ mệnh không? Anh có bao giờ nghĩ là như vậy? Đúng thế. Tôi nghĩ là bất cứ doanh nghiệp nào để mà đi được đường dài thì đều vất vả cả, đều có những cái khó khăn. Thực sự là mình không làm mình không thể hiểu nổi nó khó đến mức độ nào. Vâng. Và chỉ khi mà mình có một cái nguồn năng lượng rất là mạnh, mình mới có thể đối đầu và bình tĩnh vượt qua khỏi những cái khó khăn đấy và đi tiếp. Cũng chính vì thế nếu mà chúng ta chỉ làm cho cá nhân của mình thôi, chỉ để thỏa mãn cái tôi của mình thôi, thì cái nguồn năng lượng sẽ chỉ từ một mình thôi. Nhưng nếu mà mình nhìn thấy được rằng cái điều mình làm nó có ý nghĩa như thế nào đối với một cộng đồng, thì rõ ràng là chúng ta có một cái nguồn năng lượng nó dồi dào hơn rất nhiều so với cái nguồn năng lượng từ một người. Thì tôi tin rằng bất cứ công ty nào để mà phát triển một cách có ý nghĩa thì cũng sẽ làm như vậy, cũng sẽ nhìn nhận cái sự xuất hiện của công ty mình như một cái sứ mệnh. Nó không chỉ cho cá nhân người sáng lập, nó không chỉ cho một nhóm những cái người mà làm việc trong công ty đấy, mà nó phải có một giá trị mang tính chất phổ quát mà nhiều người, thì như thế chúng ta mới đi được đường dài. Còn nếu như chỉ để thỏa mãn là làm để kiếm tiền không thôi, thì thực ra mà nói chúng ta có ăn có học rồi, xã hội cũng phát triển văn minh, kinh tế ngày càng phát triển, thì chúng ta cũng không đến nỗi chết đói. Mà nếu mà như thế thì chúng ta cũng dễ dàng được thỏa mãn thôi. Thì chúng ta sẽ làm những cái điều mà nó đơn giản, nhưng mà suy cho cùng thì không một xã hội nào phát triển nếu mà chúng ta chỉ quanh đi quẩn lại làm những cái điều cũ kỹ. Ok. Chắc em cũng sẽ mất thêm một khoảng thời gian để em bắt đầu chiêm nghiệm những cái chia sẻ nó rất là nghệ thuật vị nhân sinh hơn là nghệ thuật vị nghệ thuật, đúng không anh? Thực ra thì bản thân Dương không phải là người được đào tạo về nghệ thuật. Dương chưa qua bất cứ một trường lớp nào liên quan đến nghệ thuật, thiết kế, thẩm mỹ cả. Nhưng mà cái quá trình mình làm và mình được tiếp xúc trong những môi trường mà mọi người có cái tiêu chuẩn thẩm mỹ cao hơn, nói nôm na là như vậy, thì nó đã thúc đẩy mình có những quan sát và phát triển hơn. Tức là ít nhất là mình không so với người khác, nhưng mà mình trở thành một cái phiên bản tốt hơn của chính mình. Thì Dương cũng muốn chia sẻ cái hành trình đấy đối với nhiều người hơn nữa. Vì một lần nữa, cái nhu cầu phát triển, cái nhu cầu trở thành một cái người tốt hơn là một cái nhu cầu chính đáng.
Ok, mình sẽ luôn cố gắng làm cái điều gì đó và mình phải đạt được tới đỉnh của sự nghiệp và cố gắng hoàn thiện bản thân mình nhất ở trong cái môi trường cũng như là cái lĩnh vực đó, là cái mà mục đích của tất cả những người mà họ có một cái giấc mơ, họ có một cái khẳng định sự nghiệp cụ thể. Giả sử như bây giờ em với anh xong cái podcast này đi, cái mình đi kiếm một cái mặt bằng mình làm cái co-working đi. Thì trong câu chuyện của anh là nhà kiến tạo, em là một đơn vị tư vấn, thì theo anh là hai anh em mình chắp tay sau đích, hai anh em mình sẽ nói về những cái vấn đề gì để cái ton thứ 20, thứ 21 nó thực sự là nó wow, và nó là những cái sáng tạo, những cái suy nghĩ tư duy của 2022. Cái điều đầu tiên mà mình tiếp cận một cái dự án là không phải là chúng ta nói với nhau cái gì. Thực ra cái điểm bắt đầu nó không nên là giữa chúng ta, nó nên là giữa bản thân mỗi chúng ta với cái mặt bằng này, với cái không gian này. Chúng ta phải lắng nghe cái không gian này, xem là nó có cái điều gì nó rất là tiềm năng, nó rất là hay ho. Cái câu chuyện xung quanh đấy nó là cái gì, cái ý nghĩa của cái việc xuất hiện cái mặt bằng này nó đã từng là như thế nào, và nếu mà muốn kiến tạo thì nó trong thời gian tới nó nên có vai trò như thế nào. Chúng ta phải trò chuyện được cái không gian này, thì sau đó nó mới là một cái tệp ngôn ngữ để chúng ta cùng, giữa anh em mình cùng trò chuyện với nhau. Bởi vì thực ra một lần nữa, nếu mà chúng ta chỉ tập trung quá nhiều vào cái việc là yêu cầu của chủ đầu tư với cả đơn vị tư vấn thì thứ nhất là người chủ đầu tư người ta chưa có chuyên môn, hoặc là ít nhất là người ta không có chuyên môn trong cái lĩnh vực đấy, nên là người ta mới nhờ đơn vị tư vấn. Cũng chính vì thế nên là nhiều khi cái yêu cầu của chủ đầu tư chưa chắc đã phải thực sự là vấn đề. Tức là họ nêu vấn đề là như vậy, nhưng mà chưa chắc đấy đã thực sự là vấn đề. Nên là cái người tư vấn ấy cũng phải có khả năng mà xác định lại cho đúng cái vấn đề cần phải giải quyết. Có cái mặt bằng nào mà anh đã từng thực hiện Tân mà khi mà bước vào mà mình cảm nhận cái hơi thở không gian và mình feel nó, mà anh cảm giác là anh gọi là ngưng động, thời gian ngưng động để mình không nói với nhau cái gì, nhưng mà về là mình bắt đầu mình idea mình tuôn chảy và mình có thể hình thành được những cái trao đổi của các đơn vị tư vấn và với bản thân anh, thì có cái mặt bằng nào cho anh những cái ấn tượng đó không? Thực ra mặt bằng nào cũng có phải có cái đặc biệt anh. Thực ra mặt bằng nào cũng cái quan trọng là gì, nó cũng giống như mỗi con người ấy. Mỗi cái mặt bằng nó đều có cái câu chuyện, hoặc nó đều có cái đặc điểm riêng của nó. Cái quan trọng là cái người có nhìn ra được cái tiềm năng đấy không. Nó cũng giống như một người, nhiều khi người ta rất là kiệm lời, nhưng mà và nếu mà mình không có tương tác, mình không cố gắng hiểu người ta thì người ta thấy là đây là một người rất là nhạt nhẽo. Nhưng mà nếu mà chúng ta tương tác, chúng ta thực sự trải nghiệm, chúng ta thực sự cho đối tác của mình cái cơ hội thì chúng ta sẽ phát hiện ra rất nhiều điều hay ho. Và chúng ta đối xử với mặt bằng cũng vậy, chúng ta cứ quan sát đi. Nên là khi mà làm việc với mọi người, Dương hay có một cái câu là không gì là không giải quyết được. Mọi người có thể có những cái mặt bằng mọi người rất là rụt rè, cái này thì làm sao nhỉ, làm gì có khách nhỉ. Đơn giản như là cái mặt bằng tại cái mặt địa điểm đầu tiên của Tong tại thành phố Hồ Chí Minh thì lúc đấy nó đang trong một cái bối cảnh là nó ở trong một cái tầng đế của một cái trung tâm thương mại, của một khu tổ hợp nằm ở trên xa lộ Hà Nội. Và mặt trước thì tuyến metro đang được sửa, mọi người không thể nào mà đi vào được một cách dễ dàng. Nói chung là họ cái đơn vị phát triển dự án đấy họ cũng rất là đau đầu về cái việc là bây giờ làm sao để tạo một cái sinh khí cho toàn bộ cái khu tổ hợp đấy. Mà mấy năm trời họ cũng rất là đắn đo thử nhiều phương án nhưng mà cũng không thể giải quyết được. Thì rất là bất ngờ là Tong thấy được cái tiềm năng của mặt bằng đấy và chấp nhận, mặc dù là địa điểm đầu tiên của Tong để ra mắt thị trường Sài Gòn, nhưng Tong sẽ làm cái địa điểm đầu tiên tại cái tổ hợp đấy. Và chỉ trong vòng 5 tuần hầu hết các diện tích đã được cho thuê. Lúc mà chưa khai trương ấy, thì rất nhiều nhà đầu tư rồi thậm chí là đối tác nội bộ
cổ đông của Tong đến và bảo ôi Dương ơi, ai đến đây để làm việc nhỉ? Ok, cứ chờ xem, tùy thuộc vào là mình làm nó như thế nào. Thì đơn giản thôi, cái việc đi lại đến cái mặt bằng đấy nó không có thuận tiện lắm, thì mình hãy cho khách hàng một cái ấn tượng là wow, đúng là không phí công đến đây thật. Và vậy thì mình phải nâng được cái chất lượng để làm sao mà nó xứng với cái công mọi người bỏ ra để đi đến đấy. Thì nó cũng là kiểu value for money ấy, kiểu đáng đồng tiền mất gạo ấy. Thì mọi người thấy oh wow, nó hơi xa một tí nhưng mà đến nó đã thật. Và làm việc ở trong đây các bạn ở trong công ty cũng cảm thấy hứng thú. Thì rất nhiều công ty chuyển về, và thậm chí là có những công ty mà quyết định chuyển trong khi giám đốc không biết. Cái anh giám đốc còn gặp Dương và kể là ôi, tự nhiên đi công tác về các bạn hả? Anh ơi, ngày mai chuyển công ty, chuyển văn phòng. Chuyển đi đâu? Các bạn chuyển đến đây, các bạn đến, các bạn thích quá, các bạn nhất quyết là chuyển. Thì đó, thì Dương nghĩ là kể cả khi mà mình tiếp cận một cái mặt bằng, có thể là nó có nhiều cái bất cập, nhưng mà nếu mà mình thực sự là mình dành cho nó cơ hội, mình thực sự là mình bỏ cái tâm của mình vào cái mặt bằng đấy, thì mình sẽ tìm ra được cái điểm hay ho, cái tiềm năng của cái mặt bằng đấy để mà mình tạo nó thành một cái không gian nó có ý nghĩa. Và thực ra mà nói, để làm được cái điều đấy nó còn thú vị hơn là thấy một cái mặt bằng nó đẹp sẵn rồi, tức là ai cũng nhìn thấy nó đẹp, ai cũng nhìn thấy nó tiềm năng, ai cũng nhìn thấy nó đắt giá, và mình làm cho nó đẹp hơn thôi. Thì cá nhân mà nói thì Dương thấy thú vị hơn với những cái mặt bằng mà mọi người không nhìn ra được tiềm năng, mà mình nhìn ra được tiềm năng và mình làm cho nó trở thành một cái môi trường làm việc nó có ý nghĩa đối với nhiều người. Chính vì những cái chia sẻ này thì em có một cái câu hỏi cuối cùng, đó là theo anh thích mọi người nói về Tong là tôi thích làm việc ở Tong lắm bởi vì nó là một không gian đẹp, hay anh thích mọi người nói về Tong với một cái cách là ở Tong làm việc rất là tiện ích, tiện nghi, đúng một cái định nghĩa coworking space hiện đại mà mọi người đang tìm kiếm? Bất cứ phương án nào miễn là mọi người cảm thấy tích cực, mọi người cảm thấy thích thì mình đều rất là vui mừng. Nhưng mà nếu mà để mà cái lõi ấy, mà mọi người làm việc một thời gian ở Tong rồi và mọi người nhận định là mọi người làm vì nó rất nhiều tiện ích hay là vì chỉ nó đẹp thôi ấy, thì Dương cá nhân thôi nhá, tức là nếu mà nội bộ, về mặt nội bộ thì là không hài lòng. Bởi vì đẹp nó không nói lên được tất cả những gì mà Tong muốn làm trong không gian của mình. Và nếu mà chỉ đẹp không thôi thì mỗi người sẽ có những cái tiêu chuẩn riêng về cái đẹp của mình và cái gu riêng. Rồi tiện ích, một lần nữa thì thực ra về mặt tiện ích thì cứ có tiền là làm được, và mình cũng không thể nào mà mình kiểm soát được là các đơn vị khác họ có tiền nhiều hơn mình. Nên là nếu mà về tiện ích thì cũng chắc là cũng không hẳn, bởi vì nếu mà người ta đến với mình về những cái tạm gọi là vật chất đấy thì họ cũng sẽ rất dễ dàng chuyển sang một đơn vị khác nếu mà họ có điều kiện vật chất hơn mình. Dương thì Dương nghĩ là Dương sẽ cảm thấy vô cùng hạnh phúc nếu mà mọi người cảm được cái nỗ lực của Dương và các cộng sự của mình tại Tong trong cái việc là tạo ra một cái văn hóa nó tốt cho nhiều người. Ở đây có thể mọi người không cần phải gọi tên ra nó là văn hóa hoặc là một cái gu gì cả, mọi người chỉ cảm thấy là tôi làm việc với Tong, tôi cảm thấy rất là thoải mái, tôi cảm thấy rất thích, và tôi thấy nó như một cái ngôi nhà của mình, hoặc là một cái cộng đồng mà mình cảm thấy gắn kết. Cũng giống như những cái trường hợp mà hồi đầu có khá nhiều khách hàng thì họ thấy là đây là một cái giải pháp nó vừa rẻ vừa linh hoạt. Họ chuyển đến làm việc ở Tong. Một thời gian sau họ lại phát hiện ra là có những cái giải pháp khác, hoặc là trong công ty có một người có cái nhà có thể chuyển ra mà chuyển đến để làm việc mà không cần phải trả chi phí. Nhưng mà khoảng 1 tháng sau họ liên lạc lại, họ bảo là thôi cho chị chuyển lại. Không thể nào tức là đã làm việc ở Tong rồi, không thể nào làm việc ở chỗ khác được nữa.
Thì thực ra mà nói trong cái trường hợp đấy mình hiểu rằng họ quay lại và họ cảm thấy gắn kết với Ton không phải vì đẹp hay xấu, không phải vì tiện nghi hay là vì rộng rãi, tức là những cái điều mà cứ có tiền là chúng ta làm được, mà nó là cái cách hành xử trong không gian đấy, những gì diễn ra trong không gian đấy, những cái tư tưởng, những cái thông điệp mang tính chất cảm xúc mà mình thả vào trong cái môi trường làm việc của mỗi người. Nó khiến cho mọi người có thể là không phải là lúc nào cũng wow, cũng không phải lúc nào mọi người cũng nhận được là mình đang tiếp nhận cái gì, không phải lúc nào mọi người cũng gọi tên ra được, nhưng mà mọi người cảm thấy nó tích cực hơn. Một lần nữa Dương không nói là mình là đơn vị duy nhất làm cái việc đấy, và cũng không phải là đã làm cái việc mà mình theo đuổi một cách hoàn hảo. Có rất nhiều các lỗi, những cái điều mà mình chưa làm được, nhưng mà ít nhất là với cái năng lực, với cái sự hiểu biết của mình, với cái nguồn lực của mình và với những cái điều kiện về mặt thời gian thì những gì mình làm đã là những gì mà mình cố gắng nhất có thể. Thì Dương tin là những cái người khách hàng có văn hóa, những cái người mà khách hàng mục tiêu của mình, họ cảm được cái đấy. Họ có thể không gọi tên được nhưng họ cảm được cái nỗ lực đấy. Có vẻ như là em cảm giác nha, là hình như anh phải ngồi 8 tiếng một ngày ở một cái tông cụ thể, còn không là anh phải thay đổi môi trường làm việc rất nhiều lần để anh có thể đưa ra những cái cảm nhận, cũng như là anh hiểu rất rõ những cái mà chủ thể ở bên trong không gian đó họ cần. Em cảm giác, anh có thấy em đang đúng không? Thực ra thì nó gồm 2 giai đoạn. Cái giai đoạn đầu tiên ấy là mình phải luận từ mình này, mình phải tìm kiếm những cái nhu cầu sâu sắc từ chính bản thân mình này. Thì mình cũng là con người và đối tượng khách hàng mà mình phục vụ cũng là con người, chính vì thế nên là nếu mà mình nhìn thực sự những cái nhu cầu mang tính chất căn bản của mỗi con người thì nó hoàn toàn có khả năng là mình hiểu mình, và cũng đồng thời mình hiểu khách hàng của mình nữa. Nhưng mà phải thực sự là phải với một cái điều kiện là mình nhìn ở cái tầng thực sự là sâu sắc, chứ không phải là nhìn vào những cái sở thích bề nổi, bởi vì những sở thích bề nổi mỗi người chúng ta có thể là khác nhau, nhưng mà những cái nhu cầu mang tính chất nền tảng thì thực ra người với người giống nhau. Thử hỏi nên là có bất cứ ai mà để nói là tôi không muốn phát triển, có bất cứ ai muốn lại tự nhiên một cái người minh mẫn mà lại nói là tôi không thích tiến bộ. Rõ ràng là không. Thì bản thân Dương cũng vậy, nên thấy đấy là cái nhu cầu của mình, và cái nhu cầu đấy đặc biệt nên lại quan trọng trong cái thời kỳ mà trong cái giai đoạn mà mình trong độ tuổi lao động, bởi vì mình rồi dành đến tối thiểu cũng phải là 8 tiếng mỗi ngày, hầu hết cái thời gian ban ngày là ở nơi làm việc rồi. Thì cái việc mà khi mà mình nâng cao được cái chất lượng của môi trường làm việc thì nó cũng nâng cao luôn cái chất lượng sống của mỗi người nữa. Nên là cái nhu cầu nâng cao sức khỏe tinh thần của mình, nhu cầu được nâng cao cái chất lượng cuộc sống của mình là một cái nhu cầu không chỉ của riêng mà cho chính khách hàng của mình nữa và nhiều người khác. Cái điều thứ hai nữa là để mà thỏa mãn được cái nhu cầu đấy trong những cái không gian cụ thể thì mình phải thực sự là nhập tâm vào cái không gian đấy. Và với Dương thì nó như Dương tạo ra như những cái thước phim trong đầu vậy. Mình cứ tua đi tua lại trong cái không gian đấy. Nếu làm như thế này, khách hàng đi buổi sáng đi vào sẽ như thế nào, buổi chiều đi vào như thế nào, buổi trưa đi ăn trưa sẽ ra sao, đi hướng này thì nó sẽ như thế nào, và đi hướng kia nó sẽ như thế nào. Có những cái gì nó sẽ xảy ra ở trong cái không gian đấy, trong những trường hợp đấy, và mình muốn là người ta trầm buồn, hay là người ta wow, hay là người ta bất ngờ, hay là có một cái sự nhầm lẫn nào đó mang đến những cái điều lý thú. Thì tất cả những cái đấy nó như những cái phim bây giờ sẽ chạy đi chạy lại ở trong đầu của mình. Và với một cái nền là để làm sao mà tạo ra cho người ta một cái môi trường mà nó có khả năng truyền cảm hứng cho người ta, nó có khả năng dung dưỡng cái sức khỏe tinh thần
của mỗi người, và như thế là đã là thành công rồi. Mình biên tập cái thước phim không gian ở trong đầu của mình, và điều đấy nó giúp cho mình có thể tạm gọi là thử nghiệm sản phẩm. Cái gì không hợp lý mình bỏ luôn trong không gian đấy rồi. Nên là Dương vẫn nói đùa với các bạn là ôi, trước khi mà cái không gian này nó được hoàn thiện ấy, thì Dương đã đi lại trong cái không gian hoàn thiện đấy rất nhiều lần rồi, chứ không phải là bây giờ khi mà hoàn thiện xong Dương mới đi trong không gian này. Thì cái việc mà mình chọn lọc và phân tích cái thước phim như anh nói á, thì em có cảm giác là có một sự nhọc nhằn nhất định trong cái việc là anh phải hiểu rất là nhiều cái nhóm đối tượng khách hàng, hay là trong bản thân Tông á đã có những cái đối tượng khách hàng cụ thể cho từng cái mặt bằng cụ thể, hay là một cái tầm nhìn dài cho những cái khách hàng mà mục tiêu anh nhắm đến? Thực ra là mình phải có một cái khả năng phân định nhóm khách hàng mục tiêu của mình theo một cái tiêu chí mà nó đủ bao quát, đủ bền vững để mà phát triển. Và đối tượng khách hàng của Tong thì Dương không phân định họ theo ngành nghề, theo độ tuổi, theo địa lý, không phân theo quy mô doanh nghiệp, mà thực ra là theo phong cách sống, theo lăng kính nhìn cuộc sống của họ, cái cách mà họ nhìn thế giới xung quanh. Nếu mà họ, tức là những người CEO, những người chủ doanh nghiệp, là những cái người mà họ tìm kiếm những cái giá trị để dung dưỡng cái đời sống tinh thần của từng người một trong công ty của họ. Họ nhìn thấy được rằng đầu tư vào chất lượng sống của mỗi nhân sự trong công ty là cái điều mà nó tạo ra cái giá trị chung cho cả cái công ty đấy, chứ không phải là chăm cắt giảm, hoặc là chứ cũng không chỉ là cái việc mà chúng ta đầu tư về mặt cơ sở vật chất. Thì đấy là một cái tư duy nó rất là cấp tiến. Thực ra ấy, khi mà tiếp xúc với khách hàng thì Dương thấy là rất nhiều người có một cái sự nhầm lẫn. Một số người khi mà bước vào không gian và thấy những cái hoạt động văn hóa ở trong Tong thì họ bảo là ôi thôi, anh không cần những cái này đâu, những cái này rườm rà, cứ cần bàn ghế rồi tiện nghi cho nó chỉn chu để làm việc, rồi giá rẻ là được. Tức là những cái người đấy, người ta tập trung quá nhiều vào những cái phần mang tính chất là tiền bạc, tài chính, hay nói cách khác là họ nhìn ở khía cạnh kinh tế, nhưng mà họ quên mất một điều là kinh tế được tạo nên bởi những điều phi kinh tế. Con người tạo ra tiền, chứ đâu phải tự nhiên tiền từ đâu đến nở ra đâu. Thì nếu mà bạn muốn làm kinh tế thì bạn phải chăm chút cái điều làm ra kinh tế. Mà cụ thể trong cái công ty, trong mỗi công ty thì cái điều mà làm ra kinh tế thì là con người. Thì cái việc mà đầu tư vào một cái môi trường làm việc mà có thể giúp cho mỗi người trở nên tốt hơn, phát triển tốt hơn, thì chính là đầu tư về mặt con người. Và chỉ khi mà chúng ta đầu tư về mặt con người thì cái người đấy, mỗi người một, sau đó thì lan ra cả tập thể một, người ta mới tạo ra một cái tập thể nó phát triển. Và cả cái tập thể, cái công ty đấy phát triển thì tức là nó mới tạo ra giá trị kinh tế. Nhân sự mình gọi là tài nguyên mà. Tài nguyên con người thì luôn luôn phải cần nuôi dưỡng, chăm sóc và phát triển. Thì cái đó là cái khác biệt lớn của Coworking Space. Và khác biệt của Tong đó là ngoài những cái mà chúng ta đưa ra những cái phương pháp và làm những cái mặt bằng về mặt lý tính, thì chúng ta tạo ra được những cái môi trường làm việc và tạo ra cái văn hóa, cũng như là đọc hiểu cái tâm tư tình cảm của nhân sự và của cái người chủ doanh nghiệp trong không gian đó. Để kết chương trình thì em có một cái câu hỏi cuối cùng, đó là chúng ta mới vượt qua cái khoảng thời gian rất là khó khăn của đại dịch. Vậy thì anh có một cái thông điệp gì để cho khán giả có thể hiểu được là trong tương lai gần và tương lai xa, Coworking Space có những cái đóng góp gì cụ thể cho xã hội, cho bộ mặt chung của nền kinh tế nước nhà? Dương nghĩ là Dương không ở cái vai trò nói thay cho các doanh nghiệp khác, và đặc biệt là các Coworking Space khác. Tuy nhiên thì chúng ta vừa trải qua một cái thời kỳ mà cái biến cố đại dịch
ập vào Việt Nam trong cái thời điểm mà chúng ta thực sự là không ngờ đến. Chúng ta thực sự là không nghĩ là cái điều đấy nó sẽ xảy ra tại Việt Nam. Sau tất cả những cái gì mà chúng ta đã làm thành công ở năm trước. Nhưng mà nó vẫn xảy đến. Nên là nó cho chúng ta một cái bài học là chúng ta vẫn là những cái thực thể rất là nhỏ và tồn tại ở trong một vũ trụ rất là rộng lớn, và những cái biến cố là những cái điều mà chúng ta không thể kiểm soát được 100%. Cái quan trọng là cái cách mà chúng ta đối mặt và hồi đáp đối với cả trước những cái biến cố đấy nó như thế nào, nó mới quyết định cái sự phát triển hay là lụi bại của mỗi cá nhân cũng như là mỗi tổ chức, hoặc lớn hơn nữa thậm chí là với mỗi quốc gia. Nên là không chỉ coworking space mà là đối với bất cứ cái doanh nghiệp nào thì cũng nên đầu tư vào cái sự chăm chút, bồi dưỡng cho cái sức đề kháng tinh thần của mỗi cá nhân trong công ty của mình. Bởi vì chỉ như thế chúng ta mới tạo ra được những cái tổ chức mạnh và kiến tạo ra những xã hội tốt đẹp hơn. Tôi nghĩ là cái việc đấy nó không chỉ là cái việc của riêng coworking space, mà nó là việc của bất cứ những cái nhà phát triển môi trường làm việc nào, hoặc là thậm chí là bạn phát triển cái môi trường làm việc cho riêng công ty của các bạn cũng nên quan tâm đến cái việc đấy. Nó qua rồi cái thời mà chúng ta chỉ tập trung thỏa mãn những cái nhu cầu về mặt vật chất. Con người chúng ta luôn luôn tiến hóa, mọi thứ luôn luôn vận động. Bất cứ ngành nghề nào chúng ta cũng phải làm tốt hơn. Nếu mà bạn đã từng làm tốt hơn về mặt cơ sở vật chất thì hãy làm tốt hơn nữa về mặt tinh thần. Như thế rõ ràng nó là cái sự phát triển toàn diện, và tại sao không? Thì Dương tin là đấy là cái sự phát triển tất yếu của cuộc sống, chứ không phải là của bất cứ ngành nghề nào. Chúng ta cũng đã có một khoảng thời gian rất là thú vị để lắng nghe những cái chia sẻ của anh Dương về cái tâm tư tình cảm của anh trong cái việc tạo nên cái sứ mệnh, cũng như là tạo nên cái không gian sức khỏe tinh thần dành cho những con người nằm trong không gian đó. Em cũng rất là muốn là bày tỏ cái sự cảm ơn, ngưỡng mộ của cá nhân mình đối với anh Dương cũng như là Tông, bởi vì là theo dõi 20 cái Tông anh đã thực hiện cùng với cộng sự, em cảm giác là cái sự hòa hợp cũng như là cái tiếng nói giữa cái việc thấu hiểu khách hàng cộng với những cái cá tính của những cái anh chị, những cái văn phòng tư vấn kiến trúc nội thất, nó thật sự là hòa hợp để nó có thể đến được những cái thành quả ngày hôm nay. Giả sử bây giờ mình kết thúc chương trình xong thì nếu có thể dẫn host của chương trình đi đến một nơi nào đó mà anh cảm giác thú vị thì anh sẽ dẫn em đi đâu? Thực ra Dương đi đâu Dương cũng cảm thấy cái nơi đấy thú vị, nhưng mà để mà nghĩ ngay ở trong đầu, nảy ra ngay ở trong đầu bây giờ là Huế. Tại sao là Huế anh? Dương thấy rằng Huế có rất nhiều những điều mà chúng ta chưa khai thác hết, rất nhiều những giá trị mà có thể góp phần mạnh mẽ định nghĩa văn hóa, cái nét riêng của văn hóa Việt Nam. Tuy nhiên nó chưa được khai thác xứng với cái tiềm năng của nó. Dương đồng ý là đã có nhiều những người nghệ sĩ, những nhà kiến tạo đã rất là nỗ lực trong cái việc mà tìm tòi và giới thiệu những cái nét đặc trưng văn hóa Việt Nam từ những di sản tại Huế. Tuy nhiên thì Dương nghĩ nó vẫn chưa xứng đáng với những tiềm năng mà Huế đang có. Chính vì thế là khi mà chúng ta đến với Huế thì chúng ta không chỉ được ngắm những cái gì đó cho nó đẹp, ngắm những công trình đẹp mà bản thân là chúng ta còn có một cái cảm xúc là chúng ta tự hào về cái nét đặc sắc ở trong văn hóa của mình, và biết đâu chúng ta sẽ tìm được những cái cách hay ho để thổi những cái giá trị di sản của Việt Nam vào trong đời sống thành thị hiện đại. Vì đấy là cái cách mà chúng ta hòa nhập, nhưng mà đồng thời chúng ta thể hiện được cái nét riêng của đất nước mình trong cái thời buổi mà mọi thứ giao thoa rất là nhiều như thế này.
Dạ. Rất mong là trong thời gian tới Thiên Thời Địa Lợi Nhân Hòa, anh có thể sponsor cho host của chương trình một cái vé đi Huế để mình đến tham quan cũng như là trải nghiệm những cái chia sẻ của anh về Huế, cũng như là chúng ta sẽ nhìn được cái ton ở Huế. Để khi nào có ton ở Huế. Ok. Để giả sử như ngay lúc này mình có một cái đề bài, có một cái dự án không bị chi phối bởi bất cứ một cái yếu tố vị trí địa lý, yếu tố ngân sách, cũng như là tất cả những cái khó khăn của việc hình thành một cái dự án, tiến độ các kiểu, thì anh có thể thay mặt chương trình, anh có thể vẽ sơ những cái dự định cũng như là cái suy nghĩ của anh về cái dự án đó ngay tại lúc này được không ạ? Ok. Dạ. Anh có 5 phút bắt đầu. Thực ra đây là một cái hình dung của tôi về một cái công trình cao tầng, nhưng mà lấy cái cảm hứng từ cái kết cấu của cái tổ kiến ở dưới lòng đất. Tức là chúng ta có những cái không gian riêng, nhưng mà khi mà bước ra khỏi cái không gian đấy, chúng ta sẽ phải lưu thông trong một cái không gian chung. Và đó là cái cơ hội để cho mọi người va chạm với nhau, tương tác với nhau. Và toàn bộ cái công trình này là dựng đứng nên là trong suốt. Chính vì thế nên là mọi người từ bên ngoài có thể nhìn vào và chứng kiến những công ty, những tổ chức, những con người khác nhau làm những cái hoạt động khác nhau, nhưng mà và tương tác với nhau như thế nào thì nó thành một cái công trình nó biểu hiện sống động cho cái sự tương tác giữa người với người. Và cái hình khối của nó thì nó không theo cái cách sắp đặt của một cái công trình nhà thông thường, mà nó khá là organic và nó mang tính chất là tạo hình như một cái tác phẩm ở giữa không gian thành phố. Thì thực ra nó giống như là một cái tác phẩm điêu khắc khổng lồ được đặt ở trong không gian công cộng. Và rất nhiều người có thể chiêm ngưỡng được cái tạm gọi là cái ý tưởng mà được gửi gắm trong công trình này. Có vẻ là anh đã có một cái mặt bằng cụ thể hay là một cái vị trí cụ thể có thể làm được chuyện này, đúng không anh? Đúng rồi. Anh nghĩ đó là ở đâu nhỉ? Ở Sài Gòn. Ở quận mấy nhỉ? Quận 1. Ok. Và không thể chờ đợi lâu, chắc đâu đó chắc từng quý sau anh nhỉ? Thực ra là cố gắng tùy duyên. Okay. Cái này tùy duyên. Mình chỉ có thể nỗ lực nhất trong cái phạm vi của mình, còn lại thì đối tác rồi những cái điều kiện xã hội khác mình chờ xem, biết đâu có thể sớm hơn. Ok, các bạn chờ nha. Một lần nữa thay mặt chương trình, em rất cảm ơn cái sự có mặt của anh Dương ngày hôm nay. Rất cảm ơn những cái chia sẻ cũng như là tâm tư hoài bão về một môi trường làm việc văn minh hiện đại và đề cao cái yếu tố nâng cao chất lượng cuộc sống cũng như là sức khỏe tinh thần. Rất cảm ơn anh Dương và xin cảm ơn các bạn đã theo dõi podcast ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn trong một dịp gần nhất và chúng ta có cơ hội thêm nhiều lần nữa được gặp anh Dương tại Tông hay là ở một nơi làm việc nào đó mà chúng ta lại có thể tiếp tục lắng nghe những cái chia sẻ cũng như là những cái dự định, kế hoạch tương lai của anh Dương cũng như là Tông và các tác phẩm của anh Dương và cộng sự. Cảm ơn Ngọc. Dạ.